Alo, chào hai em. Hai em có happy với đám cưới ngày hôm nay tại Moonlight không? Dạ, vui, rất là hài lòng. Ben, the friends number one. Yeah, yeah. Mọi thứ cho em rất là hài lòng phải không? Yeah, everything anh làm, em mới gì mà em request là anh lo hết. Anh chịu hết. Yeah. We really appreciate your business. Cảm ơn thay mặt Moonlight chúc cho hai em trăm năm hạnh phúc nha. Có gì giới thiệu bạn bè tới ủng hộ cho Moonlight nha. Dạ, rồi đây là ba cô dâu hay là ba chú rể? Ba chú rể. Trời đẹp trai quá, trẻ quá. Đây nè, cô nè. Cô là mẹ của chú rể và mẹ của cô dâu. Hai cô, con chúc cho hai cô lúc nào cũng vui vẻ, hạnh phúc nha. Mọi thứ tốt đẹp không cô? Dạ, đẹp. Dạ, cảm ơn cô chú. Chúc tất cả mọi người vui vẻ. Dạ.